Hôm nay mình sẽ đến cái mảnh đất đó để dọn dẹp xung quanh cho sạch sẽ. Nhưng mà cái quãng đường từ đây tới đấy khá là xa, đi lại sẽ rất mất nhiều thời gian. Mình cứ sáng đi tối về thì lượng công việc sẽ không được hiệu quả. Căn nhà trên mảnh đất đó mình thấy vẫn còn có thể che nắng che mưa được. Hay là mỗi lần mình đi đến đấy dọn dẹp thì mình cứ chuyển đồ dần từ đây đi. Quyết định vậy đi. Thôi mình đi cho sớm rồi. Đường từ đây đến đấy khá là xa đấy. Nhà anh đợi cửa đóng thì chắc anh không có nhà rồi. Anh đi vắng rồi. Thôi đi đã.
Trước mắt thì mình cứ dọn dẹp sạch sẽ bên trong trước đã. Chiếu này vẫn dùng được. Bàn này bao nhiêu năm vẫn chắc chắn. Đây có cả cái thớt. Gỗ này là gỗ gì mà sao nặng thế nhỉ?
Quạt không biết còn nên quay không, dùng được không? Mấy cái đồ điện này nữa biết còn dùng được không? Nó cứ để vào đây, khi nào nhờ thợ điện đến mắc thì mình thử xem có dùng được không. Đây là cái búa rỉ, may quá mình đang cần. Nước mắm, nấm. Ô, này có cái thớt nữa này. Nọng mật ong chắc để lâu cũng không ngoan được nữa rồi. Phích nước mà vẫn dùng được.
Nắp đâu nhỉ? À đây. Vẫn dùng được. Hai cái vẫn dùng được. Mọt hết chân. Sớm bước. Đây có cái chảo. Chảo để gác bếp này. Để 1-2 quả này để mình làm búi rửa bát. Hạt này, biết còn gieo được không? Nâu rồi, không dùng được nữa, gieo cũng chả mọc được.
trông bên ngoài mới thế, bên trong hỏng hết rồi. Hỏng hết rồi, bỏ thôi. Mình đập ra hôm nào mình mang ra tiệm đồng nát mình bán. Vứt từ bao năm.
Cuối cùng thì mình có ngôi nhà riêng của mình. Cũng may có anh Đệ, anh tốt bụng, anh để lại cho mình cái mảnh đất với ngôi nhà này giá rẻ thì mình mới mua được, chứ không thì không bao giờ mà mua được cái ngôi nhà mà có đất đai rộng rãi như thế này. Anh Đệ tốt thật đấy, ơn này của anh Đệ bao giờ mình trả hết được. Trời cũng sắp tối rồi, chắc đêm nay mình ngủ lại đây thôi, sáng mai mình dọn dẹp tiếp. Cũng may hôm nay mình sang đây mình mang theo quần áo với đôi một ít đồ dùng. Muộn rồi, chắc phải đi nấu cơm, phải tắm rửa, nghỉ ngơi, lấy sức sáng mai dọn dẹp. Vào rừng hái nắm rau rừng về nấu canh ăn. Cơm sôi rồi. Gà nhà hàng xóm nó không về chuồng nhà họ à? Nó cứ ngủ trên cây này, đất nhà anh Đệ này à?